Xin chào, quý khán giả đã đến với kênh Chia sẻ lời Phật dạy. Hôm nay, tôi xin nói về giải nghi về nhân quả. Gặp hoàn cảnh nghịch, làm chúng ta đau khổ, mình cũng cười, nợ thì phải trả, không oán trách ai hết. Người có tâm tu hành là đã có nhân lành, quý Phật tử biết đến chùa, nghe quý thầy giảng là điều hết sức tốt, bởi có sẵn nhân lành, nên ngày nay tìm tới chỗ lành. Người Việt Nam chúng ta, dù ở trong nước hay ngoài nước, cũng cùng một dân tộc, nên hãy luôn thương yêu, giúp đỡ nhau cùng tiến tu. Phật tử Việt Nam có chung một chí hướng, tu hành, lấy đạo đức làm nền tảng. Vì vậy, những vị đã quy y với chúng tôi hoặc chưa biết chúng tôi đều nên tạo cơ hội thăm viếng nhau để nhắc nhở tu hành. Đề tài hôm nay là giải nghi về nhân quả, chứ không phải giảng về nhân quả. Một số người đặt câu hỏi thế này: người tu Phật có thể thay đổi được quả khổ của đời mình không? Vì đa số Phật tử nghĩ mình tu thì bao nhiêu tội lỗi trước, những điều mình làm đau khổ cho người đều do công đức tu hành mà tan biến hết. Nếu thay đổi được thì có trái với câu nhân nào quả nấy không? Trong kinh kể, Đức Phật tu hành đã thành Phật mà còn bị nạn kim thương, mã mạch, tức là vẫn thọ quả báo như thường. Nạn kim thương là chân Ngài bị mũi kiếm đâm lùng. Nạn mã mạch là Ngài phải ăn lúa ngựa hết 3 tháng. Phật nói rõ lý do tại ngày xưa Ngài đã từng gieo nhân khổ cho người, nên bây giờ tuy đã thành Phật nhưng cũng vẫn phải trả quả cũ. Đệ tử lớn của Ngài là Mục Kiền Liên, nổi tiếng thần thông đệ nhất, khi già đi khất thực, bị một số ngoại đạo vây đánh như tử. Lúc bị đánh, Ngài không dùng thần thông vì muốn trả hết nợ cũ, sau đó đau nặng rồi tịch luôn. Nếu các ngài tu chứng A-la-hán rồi, lẽ ra quả ngày xưa phải tiêu hết, tại sao vẫn phải trả? Do đó, các thầy tỳ kheo thắc mắc hỏi Phật về việc này. Phật giải thích, do trước Ngài đã tạo nhân giết hại, nên ngày nay phải bị quả như vậy. Qua những câu trả lời đó, chúng ta nghĩ sao? Nhân đã tạo, phải chịu quả. Với những người chưa chứng đạo thì được, nhưng với các vị đã chứng đạo thì có người thắc mắc. Hoặc như trường hợp vua Kế Tân nghe lời ngoại đạo hại tổ sư tử. Ông cầm cây gươm tới trước tổ hỏi, Ngài bảo thân 5 uẩn đều không, vậy cho tôi cái đầu, được không? Ngài trả lời, thân 5 uẩn đã không, xá gì cái đầu? Thế là ông chặt đầu tổ. Như vậy, để nói rằng trước Ngài đã có ân oán với nhà vua trong nhiều đời, nên đến đời này Ngài phải trả. Tới tổ Huệ Khả ở Trung Hoa, sau khi đắc đạo, truyền bá một thời gian, Ngài gặp Tăng Sán, truyền y bát rồi nói, ta còn một chút nợ, phải trả. Ngài đi tới xứ đó, giảng đạo, có người tâu với tri phủ. Ngài nói tà thuyết, gây rối loạn quần chúng, tri phủ liền bắt nhốt Ngài, cho tới chết luôn. Chúng ta thấy, Tử Phật là vị tu hành, đã hoàn toàn viên mãn rồi. Đến Ngài Mục Kiền Liên, đã chứng A-la-hán, tới các tổ cũng phải trả oan khiên đời trước. Vậy nói tu hành có thể thay đổi được nhân quả, đúng không? Đa số nói, không được. Nếu đổi không được, thì người ta đặt nghi vấn. Như vậy, tu hành để làm gì? Đó là những nghi vấn đối với lý nhân quả, thật khó hiểu. Vì vậy, hôm nay tôi phải giải những nghi vấn ấy để tất cả quý Phật tử hiểu rõ, không còn ngờ vực, thì trên đường tu mới tiến, đạt được lợi ích cho bản thân, gia đình và xã hội. Trong đạo Phật, nói nhân quả là nói tới sự chuyển biến, luôn trôi chảy không dừng. Cho nên, từ nhân đến quả có thể thay đổi tùy theo sự chuyển biến ấy, hoặc thay đổi ở chiều này, hoặc thay đổi ở chiều nọ, chớ không cố định. Nếu ai nghĩ nhân nào quả nấy cố định thì không đúng lẽ thật,
phải thấy rằng nhân quả tùy duyên, tùy điều kiện thuận nghịch, nó luôn luôn chuyển biến. Đã là chuyển biến, tất nhiên phải đổi thay, chớ không thế nào nguyên vẹn, trước sau như một được, phải xác nhận nhân quả cho rõ. Chúng tôi dùng một ví dụ để quý vị thấy dòng chuyển biến của nhân quả. Nhân là hạt hay cái ban đầu, quả là trái hay cái chót. Ví dụ như chúng ta đem gieo một hạt bắp xuống đất, từ hạt bắp đó nếu đủ đất, đủ nước, đủ ánh nắng, nó sẽ chuyển lần lần thành mầm bắp. Từ mầm bắp chuyển lần lần thành cây bắp con. Từ cây bắp con chuyển lần lần thành cây bắp lớn. Từ cây bắp lớn dần dần thành trái. Như vậy, một dòng chuyển biến từ một hạt nhỏ lần lần thành cây, rồi có quả có trái, và cuối cùng rụi mất. Chúng ta thấy nó có dừng ở một chặng nào không? Từ nhân tới quả là một dòng chuyển biến không ngừng. Chúng ta có thể nói hạt bắp nhất định sẽ có trái bắp ăn không? Không hẳn. Có hạt bắp mà không xuống đất, không được nước, không ánh nắng, không được săn sóc thì nó không thành trái bắp. Có hạt bắp là có nhân, nhân đó có thể thành tựu được quả mà cũng có thể không thành tựu được quả. Phật Pháp có cái nhìn hết sức thật, nhìn đời, nhìn đạo, nhìn tất cả hành động của chúng ta đều là một dòng thay đổi từ nhân tới quả. Trong khi thay đổi, nó còn có những nhân phụ trợ là nhân thuận để giúp thành hình, hoặc nhân nghịch làm cho tiêu tan. Như có hạt bắp gieo xuống đất rồi, nhưng phải là đất tốt, được nước tưới đều thì hạt bắp mới nảy mầm. Khi nảy mầm rồi, chúng ta phải săn sóc, bón phân, xem chừng sâu dày, có phá hay không, ta tạo duyên tốt để cây bắp tăng trưởng đều mới đạt được kết quả tốt. Nếu chúng ta để hạt bắp xuống rồi bỏ luôn, không tưới nước, không bón phân, không chăm sóc kỹ lưỡng thì cây bắp sẽ khô khan rồi chết, chớ không thành trái bắp được. Như vậy, có nhân chưa khẳng định được sẽ có quả, còn những điều kiện phụ trợ nữa. Phụ trợ thuận thì tăng trưởng có kết quả, ngược lại phụ trợ nghịch thì tiêu mòn hư mất. Đó là điều hết sức tế nhị. Nếu không hiểu, quý vị sẽ dễ thối tâm trên đường tu. Nhiều Phật tử tin gieo nhân nào được quả nấy, thấy ai nghèo đói ủng hộ giúp đỡ, sẵn sàng giúp đỡ những khó khổ của mọi người. Nhưng lâu lâu quý vị gặp một tai nạn xảy ra thì buồn trách, tôi làm lành, tại sao lại gặp quả xấu? Điều này cần phải dè dặt. Nếu gặp cảnh xấu, không làm lành nữa, chúng ta sẽ thối bồ đề tâm, thì không có cơ hội thành tựu, giác ngộ giải thoát. Ngày xưa, tôi có viết một bài đăng báo Từ Quang, tên là Nhân Hoa Quả Cỏ. Sở dĩ tôi viết bài này vì lúc tôi bị bệnh phổi, phải lên Phương Bối An của thầy Nhất Hạnh ở để trị bệnh và dưỡng bệnh. Lên đó, tôi thích trồng một ít hoa chung quanh thất, nên có vài ni cô trên Đà Lạt tới thăm, mấy cô mua dùm một ít hột hoa xuống cho. Tôi xới một thửa đất theo đúng quy tắc của người làm vườn, rải hạt hoa xuống, mỗi ngày tưới đều đều. Tôi đinh ninh trong bụng, chừng nửa tháng, hạt hoa lên đầy hết. Đúng vậy, nửa tháng sau, tôi thấy lấm tấm thật nhiều, tôi mừng quá. Tới chừng, nó lên cao một chút, nhìn lại toàn là cỏ không, chẳng có cây hoa nào. Tôi ngạc nhiên, đi quanh luống hoa, xem xét kỹ lưỡng, mới phát hiện ra mấy con kiến đi thành lằn, giống như đường xe chạy. Chúng lội tứ tung trong mấy luống hoa và ăn hết hạt hoa của tôi. Chừng đó, tôi mới vỡ lẽ ra rằng mình ương hạt hoa, tưới tắm đều đặn, nhưng quên chăm sóc ngừa kiến, cho nên kiến tha hạt hoa đi hết, chừa lại hạt cỏ thôi. Mình cứ tưới, rốt cuộc hoa đâu không thấy, chỉ thấy toàn là cỏ. Nhân đó tôi viết bài Nhân Hoa Quả Cỏ. Đó là sự thật tôi đã chiêm nghiệm. Sự thật đó đã làm cho tôi nghĩ ngợi nhiều. Ngày xưa đi giảng, Phật tử thắc mắc tại sao con làm lành mà cứ gặp tai nạn.
Một Phật tử kể, hai vợ chồng nọ có vài đứa con, làm ăn tương đối khá. Khi ông anh chồng vô, không biết tại sao, hai ông bà chết hết, chỉ còn lại hai đứa con. Người thím dâu thấy thương, đem về nuôi. Đó là nhân tốt. Bà nuôi lớn lên, cho đi học đàng hoàng. Nhưng tới khi hai cháu ra trường, nó đối xử với bà rất lạnh nhạt. Bà buồn nên gặp chúng tôi, hỏi tại sao con làm tốt mà quả trả lại xấu. Tôi không trả lời được. Lúc ấy mới kêu mấy đứa nhỏ lại hỏi, sao thím tốt với tụi con mà tụi con lại xử sự như vậy. Chúng trả lời thế này, buổi đầu thím thật tốt với chúng con mang ơn lắm. Nhưng thưa thầy, mỗi lần làm việc trong nhà, nặng là phần tụi con, còn nhẹ là phần mấy em. Khi đi coi hát, thím cho em con 10.000, còn tụi con có 5.000. Chúng kể ra đủ thứ chuyện đối xử không công bằng của người thím dâu. Tôi thấy nhân tốt ban đầu, nếu chúng ta không khéo giữ gìn, nó sẽ mất. Đứa nhỏ biết, nhưng khi còn yếu thế, phải nương nhờ thì nó chịu. Khi đủ khả năng tách ra rồi, nó lơ là vì cách đối xử của người thím không trọn vẹn thủy chung. Tốt ở ban đầu, mà khoảng giữa không tốt, giống hệt như tôi trồng hoa vậy. Có lý do chớ, không phải ngẫu nhiên. Chúng ta thấy rằng, đối với nhân quả, nếu chỉ nhìn sơ qua, thì không bao giờ thấy tường tận. Như người thím, nếu thấy kỹ hành động của mình, chắc không trách cháu. Cũng như tôi, không thấy kiến, nên khi cỏ lên, tôi ngạc nhiên. Nếu tôi thấy kiến bò vô, tôi sẽ không ngạc nhiên. Có nhân mà không khéo bảo vệ, gìn giữ, giúp nó tăng trưởng, thì quả sẽ mất, không nhất định thành quả. Nhân chúng ta đã gieo rồi, từ đó, nó là một dòng chuyển biến liên tục. Trong dòng chuyển biến liên tục ấy, chia ra hai phần, một phần chuyển biến theo sự tăng trưởng, một phần chuyển biến theo sự hư hoại. Cái gì giúp cho nó chuyển biến để tăng trưởng, nhà Phật gọi là thuận nhân hay thuận duyên. Ví dụ như hạt bắp có đủ đất tốt, có nước, có nắng, cũng như sự săn sóc sâu bọ, đó là thuận nhân, giúp nó tăng trưởng. Nếu thuận nhân đủ, thì bảo đảm hạt bắp sẽ tiến triển thành cây bắp, cho ra quả bắp. Ngược lại, nó không có đủ các thuận nhân, thì sẽ bị sâu bọ ăn, hoặc thiếu nước, thiếu nắng, mà chết. Nên, tuy có nhân hạt bắp, mà quả bắp không bao giờ có. Hiểu như vậy, quý Phật tử phăng ra, sẽ tìm thấy được ý nghĩa của sự tu hành. Sự tu hành của chúng ta cũng là một dòng chuyển biến. Tại sao? Vì chúng ta tu là tu ba nghiệp của mình, tu ở thân, ở miệng, ở ý. Thân khẩu ý chúng ta luôn luôn khéo tu. Ví dụ, Phật tử phát nguyện, quy y Tam Bảo, gìn giữ năm giới, đó là gieo nhân tốt rồi. Nhưng từ khi quy y, quý vị cứ nghĩ mình đã quy y Tam Bảo, đã thành người hiền lành, không chịu tu sửa, đinh ninh rằng mình quy y rồi, nhất định Phật đón về cực lạc, đó là sai lầm. Nhiều Phật tử nghĩ rằng quy y là cốt sống, được mạnh khỏe an vui, chết được theo Phật. Nhưng trên thực tế, quý vị quy y rồi, có mạnh khỏe luôn không? Nhắm mắt được theo Phật không? Như vậy quy y chỉ là nhân thôi. Từ đó cho tới ngày 100 tuổi là một dòng chuyển biến. Phật tử quy y là nhân lành. Từ đó về sau, thân miệng ý luôn luôn nghĩ lành, làm lành, nói lành, thì nhân lành mới tăng trưởng. Ngược lại, chúng ta được nhân lành mà nói dữ, nghĩ xấu, làm ác, thì nhân lành đó không tồn tại. Như vậy, đừng tự mãn mình quy y rồi là mọi việc tốt lành, được như ý. Đừng bao giờ nghĩ như vậy. Chúng ta mới gieo nhân, còn phải tạo thuận duyên, giúp đỡ cho nhân tăng trưởng. Đó là ý nghĩa của sự tu. Người cứ tự mãn quy y là xong việc thì chưa biết tu. Tôi nhắc thêm, nhiều vị có con 2-3 tuổi đem vô chùa quy y để nó mạnh giỏi. Quy y với ý niệm cho con mạnh giỏi,
chớ không phải cho con tu. Do đó, nên nhiều chùa có tập tục nuôi con nít. Thầy lên bàn Phật, nhất là bàn thờ Đức Quan Âm, để một miếng vải đỏ đội trên đầu, tụng chú thuật chi đó. Kế đến, thầy xé miếng vải nhỏ, cột cho thằng bé. Như vậy, bảo đảm nó mạnh giỏi. Thành thử, ý nghĩa quy y, để tu hành không còn nữa. Chúng ta tu Phật nên biết nhân quả là một giáo lý căn bản của đạo Phật, không thể nào hiểu lơ là hay sơ sài, mà phải hiểu cho tường tận mới khỏi những ngờ vực. Như Phật tử hồi trước làm điều xấu ác, bây giờ tu rồi có thể chuyển đổi được quả xấu do mình làm trước kia không? Tôi khẳng định rằng nếu chúng ta tu chân chánh có thể chuyển đổi được, còn hết hay không thì tùy, chưa có chuyển đổi. Tôi nói như vậy để quý vị hiểu rõ, không phải hồi xưa mình làm cho người khác khổ trăm phần, bây giờ tu suốt đời cũng bị trả quả khổ trăm phần như xưa. Như vậy tu làm gì? Cho nên nhất định phải có thay đổi, nhưng thay đổi thế nào, đó là vấn đề khác. Ở đây để tường tận hơn, chúng tôi chỉ cho quý vị thấy ý nghĩa nhân quả mà lâu nay chúng ta chỉ hiểu một chiều. Ví dụ, có người làm được việc lành, cứ nghĩ mình làm lành cho ai đó, mai kia sẽ được quả lành trở lại. Nhưng nếu quả lành không đến, vị ấy đâm ra thối tâm. Như vậy là chưa hiểu hết lý nhân quả. Trong nhà Phật nói nhân quả có hai trường hợp, một là tạo nhân tốt, được quả tốt, hai là tạo nhân tốt, nhưng không được quả tốt. Tại sao vậy? Ví dụ, hồi xưa mình đã cư xử với người đó rất xấu, bây giờ thấy họ khó khăn, mình giúp. Hồi xưa xấu 100%, bây giờ giúp mới 40-50%, mà nghĩ đã có ơn với người ta rồi. Khi thấy họ không thèm biết ơn, lúc đó mình tức, tại sao giúp đỡ như vậy mà không biết ơn. Nhưng so với quá khứ mình xấu, cái tội cũ chả chưa đủ, mà bây giờ đòi ơn làm sao chấp nhận được. Cho nên tuy giúp mà người kia vẫn chưa thỏa mãn. Nếu hiểu được nhân quả, chúng ta chỉ cười thôi, giận làm chi. Ngược lại, có những người mình giúp họ một chút thôi mà họ rất biết ơn, rất nhớ mình. Vì ta không nợ họ nên giúp một chút họ cũng thấy mình tốt. Hiểu vậy, khi giúp ai ít mà người đó nhớ ơn, muốn tìm cách đền đáp lại, chúng ta biết mình với người đó chưa có nợ nần cũ. Còn người mình lo thôi là lo, mà họ vẫn không thèm biết ơn, cũng không có gì trách, cười thôi. Hiểu được nhân quả như vậy, quý Phật tử mới yên lòng tu. Nếu không nắm rõ lý nhân quả, chúng ta nhìn cuộc đời rất bực bội. Phật tử nào tu hành khá, khi tạo nhân liền được hưởng quả. Như quý thầy quý cô hoặc Phật tử giúp ai, không nghĩ họ phải trả ơn mình. Thấy người khổ, cứ giúp, khả năng tới đâu, giúp tới đó, miễn họ bớt khổ là mình mừng, họ vui mình vui, như thế đủ rồi, không mong cầu chi hết. Như vậy, nhân mình tạo ra là giúp người bớt khổ, được vui. Thấy người vui, mình vui theo, đó là gieo nhân gặt quả liền. Nhân quả có ngay hiện đời, không trông đợi xa xôi. Cả ngày mình giúp, người này vui, người nọ vui. Họ vui bao nhiêu, mình vui bấy nhiêu. Rõ ràng, tạo nhân liền có quả. Nếu chúng ta trông chờ đền đáp, nhiều khi người ta đáp không như mình mong muốn thì dễ bực bội, hờn trách. Chỉ cần thấy người ta hết khổ, được vui, mình vui theo đó là quả tốt rồi. Bởi vậy, Bồ Tát giúp tất cả chúng sanh mà không chán. Vì chúng sanh hết khổ, được vui thì Bồ Tát vui rồi, đâu có chờ đợi. Còn chúng ta giúp chúng sanh dễ chán lắm. Tại sao? Tại mình giúp ai thì muốn người ta biết ơn và đền ơn lại. Nếu họ không biết ơn, đền ơn thì mình buồn, không muốn giúp nữa. Bồ Tát thấy chúng sanh đang đói, đưa miếng bánh mì cho họ ăn.
Ăn xong họ cười là Bồ Tát vui rồi, khỏi cần nghĩ gì. Như vậy, hai thái độ tạo nhân quả khác nhau, một cái mong có sự thù đáp, một cái không mong sự thù đáp, dẫn tới hai kết quả khác nhau. Nhân quả không mong sự thù đáp là nhân quả của người biết đạo sâu xa. Tạo nhân quả như thế mới là lẽ chánh của người tu Phật. Nhân quả cũng có hai cách chuyển biến. Thứ nhất là chuyển biến do tác động bên ngoài. Thứ hai là chuyển biến do nội tâm. Ví dụ như hồi xưa, mình ở địa vị cao, có những người phụ giúp mình ở địa vị thấp. Bấy giờ, ta không nghĩ tới cái khổ của người dưới, nên hiếp đáp làm họ khổ. Vì họ ở dưới nên mình làm khổ, họ không dám nói, không dám tỏ thái độ oán hờn, nhưng trong lòng ôm ấp 100% oán hờn. Tới lúc nào đó thay đổi, họ có địa vị cao hơn mình, bấy giờ họ sẽ khởi niệm trả thù mình. Nhưng rất may, khi đó mình thức tỉnh, học đạo và biết tu. Nhờ thế, mình hiểu được luật nhân quả, nên vui vẻ đón nhận những quả khổ do mình đã tạo ra lúc trước, không than van, oán hờn người ta. Đó là một cách chuyển nhân quả. Quý vị Phật tử, tụng kinh Bát Nhã, chiếu kiến ngũ uẩn giai không, độ nhất thiết khổ ách là thấy, thân năm uẩn không thật, liền vượt qua tất cả khổ ách. Thân năm uẩn không thật thì lời khinh chê, chửi mắng cũng không thật. Hồi xưa, mình khinh bỉ, chửi mắng người ta 100%, bây giờ họ tìm tới trả thù, cũng khinh bỉ, chửi mắng mình 100%. Nếu hiểu đạo, thấy thân năm uẩn không thật, khi bị chửi mắng, mình thù giận hay cười? Trả lời là cười. Ngày xưa, bị mình hành phạt họ khổ sở, bây giờ họ hành phạt mình, cười không khổ. Như vậy trả hay không trả? Trả hay không trả, không thể nói khẳng định được. Nếu không trả, tại sao họ chửi mắng, hành phạt mình? Họ chửi mắng, hành phạt mình là trả thù rồi. Đối với người kia, họ thấy trả, nhưng đối với mình, không thấy trả gì hết. Khi mê, mình nói họ con bò, họ giận quá chừng. Bây giờ mình tỉnh, họ nói mình con bò, mình cười, vì biết người ấy nói bậy. Như vậy là trả, mà như không trả gì hết. Người thế gian chịu mê hay chịu tỉnh? Chịu mê. Bởi vậy Phật nói, chúng sanh đáng thương. Tất cả chúng ta đau khổ là vì mê lầm. Từ mê lầm, cứ liên miên chịu khổ, những chuyện không đáng giận, không đáng buồn, không đáng khổ. Nếu tỉnh, nghe người ta nói những lời sai lời bậy, mình cười thôi, có gì buồn, có gì khổ. Nhiều Phật tử nói, mình quấy, họ chửi nhịn được, mình không quấy, họ chửi làm sao nhịn. Tôi sẽ trả lời, mình không từng quấy, mà họ chửi, mình thương họ, tại vì họ đang mê lầm, không hiểu gì hết, mới chửi như thế. Mình làm quấy, người ta chửi, mình nhận để sửa. Mình không từng làm quấy, họ chửi mình thương họ. Như vậy có tu chưa? Có tu. Học đạo là học tỉnh giác, chớ đừng mê. Phật tử tuy học Phật mà gặp mấy cảnh trái nghịch, chịu mê hơn chịu tỉnh. Đó là điều đáng thương. Trường hợp thứ hai, nếu ngày xưa mình làm người ta khổ nhiều, lẽ ra bây giờ họ có cơ hội trả thù lại, nghĩa là làm khổ mình. Nhưng trong thời gian khổ họ đến với đạo và biết tu, nhờ thế họ thấy nếu trả qua trả lại thì tất cả oán hờn cứ chồng chập không bao giờ hết. Hiểu vậy rồi, họ liền hỷ xả, bỏ hết. Hồi xưa mình làm họ khổ, bây giờ có đủ cơ hội, nhưng họ vẫn không làm mình khổ. Đó là do họ biết tu. Tâm của người nhận oán hờn biết tu, thì quả cũng bớt cho người gây oán hờn. Chúng ta biết tu, thì ai thù oán, ta tha thứ hỷ xả. Ai tạo nhân khổ cho mình, ta không trả lại. Cũng như mình biết tu, dù người khác muốn đến trả quả xấu, mình cũng vẫn an lành tự tại. Như vậy sự tu chuyển biến cả tâm hồn
của người tạo quả và người trả quả, hai bên đều chuyển biến tốt. Ngược lại, nếu hai bên không biết tu thì trả đủ. Hồi xưa, vay 100%, ngày nay trả tới 200, tại vì nó lớn theo thời gian, cũng như cho vay có lãi vậy. Như thế, vay trả không cùng. Cho nên, Phật dạy tu là phải hiểu thấu đáo đạo lý để gỡ bỏ những oán hờn, đau khổ. Chúng ta được an vui, người khác mới an vui. Tu là đem lợi lạc lại cho bản thân và mọi người. Nếu không biết tu, chúng ta cứ gay cấn người này người kia, vay trả vay, kiếp kiếp đời đời, sống trong oán hờn thù hận, không bao giờ hết khổ đau. Đó là ý nghĩa nhân quả. Trường hợp khác, nhân quả có thể tiêu giảm mà không do nội tâm của người hoặc của ta. Như ngày xưa, mình hung dữ, xử sự với một kẻ khác, tàn nhẫn. Bây giờ, họ có thế lực muốn trả thù lại. Nhưng từ khi chúng ta thức tỉnh biết tu, làm lành, giúp người này người nọ, chung quanh ai cũng thương, cũng quý. Người kia tới trả thù, thì hàng xóm liền khuyên can, vì thấy mình hiền tốt. Nhờ nhiều người khuyên can, kẻ kia giận 10, cũng giảm còn 5-7 thôi. Đó cũng là nhân quả, chuyển biến theo chiều giảm bớt. Nhờ tu, quả khổ của chúng ta giảm, cho nên nhân quả luôn đổi thay, không cố định. Có khi đổi thay, chiều thuận, có khi đổi thay, chiều nghịch. Đứng về mặt nhân quả, chúng ta tin chắc nhân nào dù xấu mấy, nhưng nếu chúng ta cố gắng chuyển đổi, nó cũng đổi, thay đôi phần. Như Ngài Mục Kiền Liên, bị người ta đánh cho tới chết. Ngài nhớ đời trước đã từng hại họ, bây giờ họ trả thù. Ngài chịu đòn để trả hết mối nợ cũ, được giải thoát sanh tử. Lúc đó, Ngài buồn giận hay vẫn thản nhiên? Câu trả lời là vẫn thản nhiên, đau mà không tức, không buồn, vì biết đây là chuyến chót, trả cho rồi. Như vậy, trả nợ đối với Ngài là chuyện vui, trả mà không khổ. Như Tổ Huệ Khả, khi bị nhốt trong khám, Ngài nói, còn chút nợ, phải trả chuyến này cho rồi. Quý Phật tử, vay nợ của ai, 5-10 năm, tới bây giờ còn chút ít, nếu có tiền, nên trả hay để thiếu nợ? Có tiền trả phứt, cho rảnh tay. Cho nên, đem tiền trả, vui chớ không buồn giận. Vì vậy, Tổ sư Tử nói, thân năm uẩn này, không thật, xá gì cái đầu. Đối với các ngài, nợ cứ trả, cười trả, chớ không khổ. Như chúng ta, càng học đạo, quý Phật tử thấy càng vui. Bởi vì, tất cả những gì đến, chúng ta thấy tường tận, rồi cười, không buồn phiền. Người chưa hiểu đạo, khổ đủ thứ, người ta nói hơn mình một tiếng là chịu không nổi. Bị lấn lướt một chút, chịu không nổi. Bị khinh một chút, chịu cũng không nổi. Cái gì cũng chịu không nổi hết, giết cả lồng ngực, chứa đầy oán hờn, thành ra bệnh tim, gần chết, khổ sở vô cùng. Bây giờ hiểu rồi, chúng ta nhìn mọi thứ, chỉ cười thôi. Quý vị thấy, chúng ta giận ai, chứa trong lòng, mỗi khi đang ngủ ngon giấc, giật mình thức dậy, nhớ lại chuyện oán thù, thì ngủ không được nữa. Cứ trằn trọc nhớ, sao họ làm như vậy, lăn qua trở lại mất ngủ, rồi mất ăn, đó là nhân của bệnh. Hiểu rồi, mình cười thôi, cái gì qua, cho qua luôn, hơi đâu phiền giận. Như vậy, chúng ta thản nhiên tự tại, sống trong cuộc đời rất vui. Tu là như vậy, chớ không phải quy y để được mạnh giỏi. Nhiều Phật tử hiểu lầm, tu là mọi tai nạn qua hết. Làm sao qua hết được? Tu là tu, còn chuyện hờn oán, do mình gây ra từ trước, người ta vẫn hờn oán. Ngày xưa, mình làm cho người đó khổ quá, họ giận mình. Bây giờ biết tu, thì tâm mình an ổn thanh tịnh, nhưng người kia đâu có hết giận. Mai mốt gặp mình, họ xả ra một lần, cho đã giận. Nếu chúng ta biết tu, thấy những việc ấy không có giá trị, chỉ đáng thương thôi, thì mình không khổ. Như vậy, mình sẵn sàng trả nợ, nhưng trả một cách nhẹ nhàng,
Thành thơi, tôi thường nói, cuộc đời này đã dành sẵn cho chúng ta rất nhiều điều bất như ý. Muốn được an ổn, chúng ta phải khéo tu, chỉ khéo tu mới thoát khỏi những điều đau khổ khi gặp bất như ý, chớ đừng có cầu nguyện. Phật tử hay cầu nguyện quá, cầu nguyện cho con hết phiền não, cho tai qua nạn khỏi. Cầu nguyện như vậy có được không? Nhiều khi tôi xấu hổ vì chỗ này. Phật tử tin tưởng ai cũng muốn gửi tên cho thầy cầu an, mà thầy bệnh phải đi bác sĩ, không tự làm an cho mình được. Thành ra tôi rất xấu hổ, không đủ sức làm cho Phật tử an. Tôi chỉ dạy giáo lý cho Phật tử hiểu, rồi tự quý vị giải cho mình an, mình tỉnh, chớ cầu an, chưa chắc được an. Chừng nào suốt ngày, suốt tháng, suốt năm tôi không bệnh, không bất như ý, tôi mới dám cầu an cho Phật tử. Chớ quý thầy còn bệnh, còn gặp những việc bất như ý thì cầu cho quý Phật tử khó quá. Đó là lẽ thật, mà lẽ thật nói ra đôi khi mếch lòng một chút. Cho nên tôi xin nhắc cho quý Phật tử nhớ, chúng ta đã tu là phải tỉnh giác, thấy được lẽ thật, thấy được chân lý. Hiểu được lẽ thật rồi, mọi khó khăn chúng ta giải quyết một cách hết sức dễ dàng. Ngày xưa, người ta hay nói, do oan trái mới làm vợ chồng, cha con, mẹ con, anh chị em. Oan trái trong thù hận hay thương yêu. Những đứa con trái nghịch cha mẹ lại thương nhiều, còn mấy đứa hiếu thảo lại thương ít. Đó cũng là nhân quả, bởi vì thương mới trả hết nợ, còn ghét trả không hết. Cha mẹ phải thương những đứa con ngỗ nghịch, đuổi không đành để trả chừng nào hết, không đuổi nó cũng đi. Còn những đứa con có hiếu là nợ cha mẹ, nên nó phải trả, nhiều khi cha mẹ không ngó ngàng tới nữa. Bởi vì nếu nó trả mà cha mẹ cứ săn sóc trở lại nhiều quá, thì chừng nào nó trả hết nợ. Cho nên người nào trả mà cha mẹ không ngó ngàng nên mừng, như vậy mau hết nợ. Hiểu thế, gặp hoàn cảnh nghịch làm chúng ta đau khổ, mình cũng cười, nợ thì phải trả, không oán trách ai hết. Người có tâm tu hành là đã có nhân lành. Quý Phật tử biết đến chùa, nghe quý thầy giảng là điều hết sức tốt, bởi có sẵn nhân lành nên ngày nay tìm tới chỗ lành. Như vậy, từ đây về sau, quý vị phải khéo tạo những trợ nhân tốt để duyên lành của mình mãi mãi liên tục không dứt. Có thế, quý Phật tử mới sống cuộc đời an vui tự tại, được nhiều điều tốt đẹp. Cho nên khéo tu là điều hết sức hệ trọng, chúng ta cần phải thực hành triệt để, chứ không thể nói suông. Càng tu càng hết khổ, càng tu càng tăng trưởng niềm vui, tăng trưởng sự an lạc. Ai tu không được như vậy là tu chưa đúng với Phật Pháp. Để kết thúc, tôi nhắc quý Phật tử ráng tạo duyên tốt, làm tăng trưởng nhân lành của mình. Làm sao mỗi năm, quý vị mỗi tỉnh giác sáng suốt để trở thành người Phật tử chân chánh, sống cuộc đời an vui hạnh phúc, tự tại trong thế gian nhiều buồn khổ này. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Cảm ơn tất cả quý vị hữu duyên đã lắng nghe bài pháp này.